Ngày hôm nay, ngay tại Hà Nội, đoàn các dân cử và các doanh nhân từ Oakland do bà thị trưởng Oakland dẫn đầu sẽ có buổi gặp gỡ với Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Việt Nam. Hai bên sẽ trao đổi nhiều vấn đề, đặc biệt là những cơ hội để mà có thể hợp tác, đầu tư trong tương lai, kể cả hai phía. Bây giờ chúng ta bắt đầu vào chương trình. Xem thao và các thành viên trong đoàn của thành phố Oakland và các doanh nghiệp của bang California. I'd like to welcome the mayor of Oakland City and also members of the delegation who are here. Thay mặt các đồng nghiệp Quốc hội Việt Nam thì chúng tôi nhiệt liệt hoan nghênh đến thăm thị trưởng và các thành viên trong phái đoàn. Và hôm nay thì chúng tôi rất là hân hạnh được đón quý vị tại tòa nhà Quốc hội Việt Nam. On behalf of the group of members within my group, I'd like to welcome all of you to the Vietnam Congress. Tiếp đón quý vị ngày hôm nay thì chúng tôi có mời thành phần của các ủy ban của Quốc hội Việt Nam phụ trách các lĩnh vực khác nhau để chúng ta có cơ hội cùng nhau trao đổi những cái vấn đề cùng quan tâm, cũng như là nhóm đại diện của nhóm nghị sĩ hữu nghị ở Việt Nam, Hoa Kỳ để cùng nhau thúc đẩy quan hệ song phương giữa hai nước. Ở Quốc hội Việt Nam thì chúng tôi rất là vui mừng nhận thấy là cái sự phát triển rất là mạnh mẽ giữa quan hệ giữa Hoa Kỳ và Việt Nam trong cái thời gian qua, và đặc biệt là từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác toàn diện còn cách đây 10 năm. Vietnam Congress has recognized that the relationship between the U.S. and Vietnam since its establishment in 1993 has been improving significantly. Especially from where established the comprehensive relation between the two countries 10 years ago. Và chúng tôi thì cũng rất là vui mừng là trước cái bước phát triển rất là mạnh mẽ quan hệ, và hai nước cũng đang hướng tới việc trao đổi để nâng cấp quan hệ trong cái thời gian tới. And we are very happy that the guarantee that our future relationship will be significantly increased. Về quan hệ chính trị ngoại giao thì chúng ta thường xuyên có những cái trao đổi đoàn giữa hai nước, và đặc biệt là lãnh đạo cấp cao giữa hai nước. The relationship in politics and foreign policy between the two countries continue to improve. Đầu năm nay thì chúng tôi rất là phấn khởi trước cái cuộc điện đàm giữa Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng của Việt Nam cũng như là Tổng thống Joe Biden, và để định hướng cho cái quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ trong cái thời gian tới. At the beginning of this year, the General Secretary Nguyễn Phú Trọng of Vietnam and President Joe Biden have discussed to establish the future cooperation. Trong cái thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng được đón rất là nhiều các cái bộ trưởng của Hoa Kỳ sang thăm và trao đổi những cái định hướng phát triển trong cái từng lĩnh vực với Việt Nam trong cái thời gian tới đây. During the last few months, Vietnam has welcomed various ministers of different ministries from the U.S. to Vietnam. Và chúng tôi cũng vui mừng là cái quan hệ giữa các địa phương của hai nước cũng phát triển rất là mạnh mẽ, và đặc biệt hôm nay là có phái đoàn của bang California và thành phố Oakland. And we're very pleased, in addition to the increasingly cooperation between two countries, the lower level within the cities and states in the U.S. and Vietnam have also been increasingly warming. And a good example is your presence here as the mayor of Oakland. Quan hệ kinh tế thương mại thì cũng phát triển rất là mạnh mẽ. Năm ngoái thì hai nước chúng ta đạt kim ngạch là 123 tỷ đô la Mỹ, và Mỹ là cái đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam. The commercial relationship between two countries has also been very, very positive, with roughly $123 billion in transaction.
đầu tư của Hoa Kỳ vào Việt Nam cũng tăng trưởng rất là mạnh mẽ. American investments in Vietnam have also been increased. Quan hệ quốc phòng an ninh cũng có những cái bước phát triển. Relationship in the area of military and security has also been very well covered. Và chúng ta cũng chia sẻ với nhau rất là nhiều quan điểm về những vấn đề hòa bình và an ninh ở khu vực. The regional peace and security, not only in Vietnam or the U.S., but within the Asian Pacific region, has also been discussed. Chúng tôi hoan nghênh những cái sáng kiến của Hoa Kỳ về đóng góp cho hòa bình và phát triển ở khu vực châu Á, Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương. We welcome the contribution of the Americans for the security of the Pac Rim region. Nói chung là chúng tôi rất là phấn khởi và vui mừng trước cái sự phát triển rất là mạnh mẽ trong quan hệ hai nước. In general, we are very, very pleased with the overall improvement of the relationship between two countries. Để tiện cho cái cuộc trao đổi thì tôi cũng xin giới thiệu cái thành phần phía Việt Nam. To continue the discussion, we are going to introduce other members of my group. Bên phải tôi là bà Lê Thu Hà, là Phó chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội. On my right is Mrs. Lê Thu Hà, Vice Chairwoman of the Committee on Foreign Affairs. Phó chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Hoa Kỳ. Vice Chairwoman of the U.S. Vietnam delegation. Parliamentary Friendship Group. Bên trái là bà Nguyễn Phú Hà, là Phó chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Việt Nam. On my left is Mrs. Nguyễn Thị Phú Hà, Vice Chairwoman Committee on Finance and Budget. Cũng là phó của chủ tịch của nhóm nghị sĩ hữu nghị với lại Hoa Kỳ của Quốc hội Việt Nam. And also Vice Chairwoman of the American and Vietnam delegation friendship. Tiếp theo là bà Thái Quỳnh Mai Dung, là Ủy viên thường trực của Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội. Next is Mrs. Tai Nguyen Mai Dung, Standing Member, Committee on Foreign Affairs. Bà ấy thì giúp ở Ủy ban Đối ngoại chúng tôi là theo dõi quan hệ, đôn đốc, thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ trong Quốc hội Việt Nam. Whose relationship is to make sure that the ongoing relationship between two countries will be well maintained. Ông Nguyễn Ngọc Sơn là Ủy viên thường trực của Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội Việt Nam. Mr. Nguyen Ngọc Sơn is the standing member of the Committee on Science and Technology. Và là cái lĩnh vực mà hai bên giữa Việt Nam và Hoa Kỳ cũng có những cái bước phát triển rất là mạnh mẽ trong thời gian qua, và trong thời gian tới đây thì chúng tôi hy vọng sẽ tiếp tục có những cái bước tăng trưởng mạnh mẽ hơn nữa. Which is also a subject of continued interest between the two countries for future cooperation. Đặc biệt là biến đổi khí hậu rồi là chuyển đổi năng lượng công bằng. Especially climate change and global warming. Chuyển đổi số, tăng trưởng xanh là những cái vấn đề mà Ủy ban Khoa học Công nghệ Môi trường phụ trách. And also digital establishment and green technology. Thì xin một lần nữa xin nhiệt liệt chào đón các quý vị đến thăm chúng tôi ngày hôm nay, và xin nhường lời cho bà thị trưởng và các phái đoàn Hoa Kỳ. Once again, I welcome all of you from your group, Mayor Tom. Please go ahead with your intro. Well, thank you so much, Honorable Chairman. It is such a pleasure to be able to join you all today, and I thank you for the well welcome and actually spending some time with us today. I'd like to once again thank you very much for your warm hospitality. Oh, in Vietnamese. In Vietnamese, please. I said the English part really well already. Tôi một lần nữa xin trân trọng cảm ơn ngài Chairman đã có một sự đón tiếp rất là nồng hậu cho phái đoàn chúng tôi từ Oakland. Here with us today, it's a large delegation. We have a delegation of 50 people. It might be one of the biggest delegations that you have seen, but this is a response to us, the seriousness of why we are here today. Trong phái đoàn của chúng tôi có 50 người với nhiều ngành nghề khác nhau, và cái background của từng người cũng khác nhau. We have with us here today healthcare providers, financial institutions, business leaders,
various politicians, also a representative from the port. Oakland, California has one of the largest port in the whole United States of America, with which we already have a lot of partnership with Vietnam, but we're hopeful to expand that partnership as well too. Having in my group or the group, Vietnamese. chúng tôi có rất nhiều người trong phái đoàn và mỗi người một ngành nghề khác nhau về y tế, về thương mại, về tài chính, về ngân hàng, và đặc biệt là cái cảng Oakland của thành phố tôi là cái cảng một trong cái cảng lớn thứ tư ở miền Tây và lớn thứ 8 ở Mỹ. Also, part of this delegation is that we're hopeful that we can actually get to work and create a work plan around technology, around innovation, around startups, and of course around climate change as well too, as we know that we understand well in the United States that we are looking towards Vietnam to help with that. And I know that this is something that we can partner and have a lot of space and room to work on together. Tôi mong rằng là cái sự hợp tác giữa hai bên sẽ về vấn đề thay đổi khí hậu, về vấn đề môi trường xanh, cũng như là về những cái vấn đề kỹ thuật mới để đáp lại cái nhu cầu hiện tại và trong tương lai. This trip is very personal. It's business, but it's also very personal to me. I'm a daughter of immigrants. I am the first Hmong American to be mayor of a big city in the United States of America. Cái cuộc thăm viếng Việt Nam lần này rất là đặc biệt với cá nhân tôi, vì tôi là người Mỹ gốc Mường, thế hệ đầu tiên của một gia đình tị nạn đã trở thành thị trưởng của một thành phố lớn thứ ba ở Hoa Kỳ. So when I took on this administration, I knew that one of the first thing I wanted to do was put together a delegation to make sure that we connect with Vietnam. Of course, I had many opportunities for other delegation and other countries, but for me, in my heart, I wanted to make sure that we had a strong relationship with my Southeast Asian brothers and sisters, and you all I consider my friends. And so I'm hopeful that this delegation and this trip will create not just new friendship and new relationship with Oakland and with my administration, but also to build upon that and strengthen the relationships that we are currently going to have. Vì thế khi mà tôi dự định sẽ kết hợp một cái nhóm người thăm Việt Nam, thì những người mà được tôi chọn để vào trong cái nhóm của tôi là những người chuyên về nhiều ngành nghề và nhiều cái khía cạnh khác nhau. Và đối với tôi thì quý vị cũng như là những người bạn, và tôi quyết tâm là sẽ có những sự hợp tác rất là tốt đẹp trong tương lai giữa những người ở bên thành phố Oakland và phía bên Việt Nam. More so than that, I do want you all to actually hear from a few. Obviously, there's a lot of us, and so you won't hear from everyone. But I do want you to hear from a few. As you know, we are working to create this relationship. I also, understand that a part of this is understanding what different resources we bring to the table. And so, well, I'll let you translate that part first. Và kế đến là tôi sẽ mời một vài người trong phái đoàn của tôi chia sẻ với quý vị chuyên ngành của họ. I want to go ahead and introduce first Danny Wan. Danny Wan is the executive director of the Oakland Port. Again, Oakland Port is one of the largest port in the United States of America. Đầu tiên tôi xin giới thiệu ông Danny Wan. Ông ta là giám đốc của cảng ở Portland. Good morning. Thank you very much for having us here. I am the executive director of the Port of Oakland, which is currently one of the top 10 ports in the United States. Xin chào mừng tất cả quý vị. Tên tôi là Danny Wan. Tôi là giám đốc của cảng Oakland, và cảng Oakland là cái cảng mà lớn thứ 10. We serve a region in Northern California as well as the Western United States. And just in our own region in San Francisco Bay region, we have about 7 million people in population. And in our county that we sit in, Oakland is a city, and we have a county. We sit in Alameda County, which is 1.7 million people.
Dân số của thành phố Oakland là khoảng 7 triệu. Tuy nhiên là khoảng hơn 1 triệu là ở trong cái quần hạt Alameda. Thì đó là cái tổng số những người xung quanh cái cảng ở Oakland. Of course, we are a big part of the state of California as well, which in itself, we are proud to say that we are probably, if taken just as a country, California will be the fourth largest economy in the world today. Oakland là một thành phố lớn của tiểu bang California, và tiểu bang California về vấn đề mậu dịch nó đứng thứ tư trên toàn thế giới về những cái vấn đề mà trao đổi kinh tế mậu dịch. This is why we are so excited to be talking to you, policymakers for a country, Vietnam, which is growing in influence and in market, and in terms of our port of Oakland, we're looking forward to more trade and more import and export with your country. Và đấy là lý do tôi thật tâm muốn chia sẻ với quý vị, và chúng tôi rất mong muốn rằng là giữa hai bên sẽ có những sự hợp tác về kinh tế, về tài chính, cũng như tất cả những lĩnh vực để khiến cho cảng Oakland của chúng tôi ngày càng thêm phát triển. Not only do we have imports into the United States, many products from Vietnam to the consumers in the United States, we also export through the port of Oakland many agricultural products as well from California. Cảng Oakland của tôi vừa xuất cảng vừa nhập cảng rất nhiều những cái hàng hóa từ khắp cả mọi nơi, đặc biệt là vùng châu Á Thái Bình Dương. Certainly in our delegation today, we also have people who are in development and who are interested in direct foreign investment in Vietnam. And of course, the more investment and trade between the two countries, the more the Port Oakland has business. So we are very much hoping to encourage that. Một vài thành viên trong nhóm chúng tôi cũng chuyên về những lĩnh vực đầu tư, thì chúng tôi hy vọng rằng họ sẽ đầu tư nhiều ở Việt Nam. Từ đấy Việt Nam có thể sẽ xuất cảng qua Mỹ, và vấn đề những xuất cảng đấy sẽ qua cái cảng Oakland của tôi. One particular area of interest is in the development of the technology for green energy development. Công nghệ xanh sẽ là một trong những công nghệ mà rất cần thiết trong tương lai. I see Mr. Song is from the Committee of Science, Technology and Environment. This is a particular area of interest. Right now, we are developing, the United States government, as well as California and local governments, are making massive billion-dollar investments into developing new energy such as hydrogen, electricity, and also conversion and storage of battery technology. Tôi ghi nhận ông Nguyễn Ngọc Sơn là thành viên của cái hội về vấn đề science, thì tôi hy vọng rằng trong tương lai sẽ có sự hợp tác với nhóm về vấn đề công nghệ sạch, và chính phủ Hoa Kỳ cũng như tiểu bang California đã bỏ ra hàng tỷ đô la cho vấn đề này. We understand Vietnam is very much involved in energy resilience, and in terms of you have a massive capacity for wind energy development in the Vietnam. Tiểu bang California cũng đã đầu tư rất nhiều về công nghệ gió, và chúng tôi cũng được biết rằng Việt Nam cũng đã rất là phát triển về cái ngành địa gió này. Your ports, and we're going to be visiting the port of Da Nang tomorrow and signing a sister port agreement with Da Nang. And we are also going to be visiting some of your larger ports in Ho Chi Minh City as part of contingency. One of the subjects we're going to discuss with them is developing a green energy corridor, shipping corridor between the two ports in the United States and Vietnam, also exploring various technologies such as shipment, storage, and transfer of green energy such as hydrogen. Ngày mai, phó đoàn chúng tôi sẽ đi đến thăm thành phố Đà Nẵng và cái cảng Đà Nẵng, cũng như là vài ngày sau đó chúng tôi sẽ thăm viếng một số những cảng ở thành phố Hồ Chí Minh. Và chúng tôi rất là lưu tâm cái vấn đề là giữa Đà Nẵng cũng như là những cái cảng thành phố Hồ Chí Minh và cảng bên Oakland sẽ có một số những cái sự thích nghi để thiết kế những cái sự trao đổi đặc biệt về ngành vận chuyển biển. So we're very much looking forward to concrete action to get those investments, to increase them, and also to developing environmental energy policies together. Thank you very much. Và tôi rất là mong mỏi sẽ có sự hợp tác giữa hai bên để cố gắng hình thành những vấn đề gì mà mình chia sẻ với nhau ngày hôm nay.
Cảm ơn. And then, of course, we also have two financial institutions with us today, but for the sake of time, I'm going to introduce one of the financial institution that is with us. It is from Umpqua Bank, Mr. Eric Larson. Chúng tôi có hai thành viên trong nhóm là lãnh đạo của hai ngân hàng nổi tiếng ở bên California. Tuy nhiên thời gian có hạn, thành ra tôi sẽ giới thiệu một người. Đấy là ông Eric Larson, hiện giờ là chủ tịch của cái ngân hàng Umpqua ở California. Good morning. I'm a senior vice president for Umpqua Bank. We are a publicly traded $60 billion bank headquartered in the Pacific Northwest, Western United States. Xin chào, tôi là Eric Larson, hiện giờ tôi là phó chủ tịch cao cấp của cái ngân hàng Umpqua Bank. Chúng tôi có cái tài khoản khoảng 60 tỷ đô la và tổng hành dinh của chúng tôi là bao gồm những tiểu bang ở vùng Tây Bắc của Hoa Kỳ. Our firm is dedicated to promote and to grow trade between Vietnam and specifically Northern California and the Western United States. Cái mục đích của ngân hàng chúng tôi là sẽ có những sự phát triển giữa Việt Nam với Hoa Kỳ, đặc biệt là sự phát triển giữa Việt Nam với vùng Bắc và Tây Bắc của Hoa Kỳ. Đấy là nơi mà ngân hàng chúng tôi chịu trách nhiệm. Specifically, we'd like to make investments and leverage our balance sheet in clean energy, clean tech, agriculture, and the promotion of trade and finance between our countries. Đặc biệt là ngân hàng chúng tôi hướng về những sự phát triển về nông nghiệp, về những cái công nghệ kỹ thuật cao, cũng như là về vấn đề năng lượng. Umpqua Bank is a proud member of VABA, the Vietnamese American Business Association, with the Duong family and many prominent Vietnamese-owned businesses within Northern California. Umpqua Bank is there to support those individuals and those individual companies within the United States, and also with the hope that they can come back to Vietnam and make substantial investments here, back home in Vietnam. Ngân hàng Umpqua của tôi là thành viên của hội doanh nhân Việt Mỹ ở Hoa Kỳ, và một số những người có tài khoản với ngân hàng tôi cũng là thành viên của nhóm Việt Mỹ, và chúng tôi hy vọng rằng là với cái sự là khuyến khích những thành viên ở California họ tiếp tục phát triển bên đấy để có nguồn tài khoản trở về Việt Nam, đầu tư Việt Nam. So we look forward to doing more business, good business with Vietnam and Vietnamese-owned businesses within the United States, publicly traded companies, privately held companies. Our institution provides the financing and financial wherewithal to help them grow quicker, faster, and stronger. That's good for both our countries. Thank you. Tôi rất hy vọng rằng là cái sự đóng góp của ngân hàng Umpqua Bank của tôi sẽ khuyến khích nhiều những vấn đề đầu tư của những người Việt ở Mỹ, cũng như là những người ở Việt Nam khi họ đưa những cái nguồn tài nguyên về Việt Nam để đầu tư. Cảm ơn. Thank you for that, Mr. Larson. And of course, we have many politicians that are a part of this delegation as well. I will list their names and they will just wave. First, we have Stuart Chen, who is the former council member of San Leandro. Alameda, I'm so sorry. Yes. Ở trong nhóm tôi có một vài người chính trị gia hoặc là cựu chính trị gia, thì tôi sẽ giới thiệu họ chỉ giơ tay lên để chào quý vị. We also have Brian Acevedo, who is currently the vice mayor of San Leandro. Brian hiện giờ là phó thị trưởng của thành phố San Leandro ở California. We have Lena Tam, who is currently the Alameda County Board of Supervisors. Tôi có bà Lena hiện giờ là ở trong cái ban chỉ đạo của cái địa hạt Alameda. And of course, we have the former Sacramento Vice Mayor. Sacramento is the capital of California, Mr. Alan Warren. Và giờ dĩ nhiên chúng tôi có một người cựu
thị trưởng của thành phố, phó thị trưởng của thành phố Sacramento, Alan. More so than that, we also have with us the Oakland Chamber of Commerce President, Ken Maxey. Chúng tôi có trong nhóm ông Maxey hiện giờ là chủ tịch của cái hội đồng thương mại thành phố Oakland. And then we also have a port commissioner here with us as well too, Michael Cobruno. Và tôi có người giám sát viên của cảng Oakland. And of course, it's very familiar face to you all, I'm sure. Basically, a son of Vietnam who has invested and worked really hard in the United States to make something of himself and his family, and he has come back home. As you know, he also runs the Vietnam Waste Solution in Oakland. He runs California Waste Solutions. And so I would like to introduce and thank Mr. David Duong for his support in putting this delegation together and really getting these meetings for us, which means so much to the city of Oakland. So Mr. David Duong. Và dĩ nhiên tôi sẽ giới thiệu ông David Duong là một người con của Việt Nam, đã di dân qua Mỹ và đã cố gắng hết sức để tạo những cái kết quả rất là rực rỡ bên Hoa Kỳ, là một trong những người là điều hành mỗi công ty xử lý rác thải ở miền Bắc California, và ông ta cũng đã trở về Việt Nam và đã đầu tư và đã gây dựng một công ty xử lý rác ở thành phố Hồ Chí Minh. I also wanted to add that Mr. David Duong in California, specifically in Oakland, has invested millions of dollars into the community. We are very grateful for all of his investments and his charity to the great community of Oakland, California, and the whole Bay Area region as well. Và tôi cũng nhấn mạnh rằng là ông David Dương cũng đã đầu tư rất nhiều hàng triệu đô la cho thành phố Oakland cũng như là miền Bắc California. David. Thank you, Mayor. Mr. Vo, now I'm going to allow you to speak English, so that's where, you know, I know you love to do that, so I'm going to speak Vietnamese. All right, I like for you to stay. Okay. Dạ, đúng rồi, ok. Kính thưa ngài Chủ tịch và tất cả quý vị, tôi là David Dương, một người con Việt Nam, cũng đã làm rất nhiều việc trong thời gian qua, không phải chỉ riêng ở Hoa Kỳ nhưng mà cũng đã làm rất nhiều việc cho người dân trong nước, cho Việt Nam, và luôn luôn mong muốn tiếp tục. Mr. Chairman and all the members of your delegation, I am the son of Vietnam, and I have done significantly in the U.S. and I'd like to continue doing so in Vietnam. Gia đình chúng tôi định cư tại Hoa Kỳ từ năm 79, và sau đó chúng tôi đã thành lập một cái công ty xử lý rác, bắt nguồn từ cái việc mà chúng tôi đi lụm những từng chai lon nhôm giấy hàng đêm ở trên những con đường và bán dành dụm tiền để thành lập cho tới ngày hôm nay. My family immigrated to the U.S. in 1979, and at the very beginning, our family members collected small trash like plastic bottles and whatever pieces of plastic throughout the roads and streets in the area in San Francisco. Như quý vị đã biết, ở vùng vịnh California thì có 3 thành phố lớn: San Francisco, thành phố tài chính; San Jose là thành phố thung lũng điện tử; và Oakland là một thành phố cảng. 3 thành phố lớn tại vùng vịnh. Quý vị biết rằng là ở miền Bắc California có 3 thành phố lớn. Tiếng Anh. Thế bây giờ ngứa nghề vậy sao? There are 3 cities in California, with San Francisco being the financial hub, San Jose high tech, and Oakland the port city. Trong 3 thành phố đó thì 2 trong 3, tức là thành phố thung lũng điện tử San Jose và thành phố cảng Oakland, là chúng tôi đang có hợp đồng lên tới hàng tỷ đô để thu gom
xử lý và tái chế rác cho hai thành phố. Okay, among those three cities, we have trash collection businesses in total of billions of US dollars. Và từ 2005 thì chúng tôi đã trở về đầu tư tại Việt Nam một cái khu xử lý rác. Tại thời điểm đó thì thành phố Hồ Chí Minh đã qua Hoa Kỳ và mời chúng tôi về như là một người con ở tại Hoa Kỳ trở về để đóng góp với quê hương. And in 2005, at the invitation of the US government, I and my family came back to Vietnam to establish a trash management company in Ho Chi Minh City. Và dự án đó được chúng tôi đầu tư trên 150 triệu đô với những cái công nghệ mà tại thời điểm đó thì là do thành phố yêu cầu, một công nghệ làm sao bảo đảm được môi trường với cái giá thành xử lý rẻ nhất. And we invested roughly 150 million US dollars in the establishment of that Vietnam Waste Management Company in Ho Chi Minh City. Chúng tôi rất vui mừng và hãnh diện là một con Việt Nam trở về đóng góp được một cái việc làm sạch môi trường, tạo thêm hàng ngàn công ăn việc làm cho người dân trong nước. We've been very proud as a son of Vietnam returned from the US to Vietnam to set up a company employing thousands and thousands of people in the area. Và chúng tôi mong muốn rằng chúng tôi vẫn có thể tiếp tục đầu tư tại Việt Nam với những công nghệ mới để phát triển hơn cho cái ngành xử lý môi trường. And we hope that we will be able to continue investing in Vietnam, especially in the area of waste management, to protect the overall environment. Và cái mong muốn lớn hơn của chúng tôi là những người con xa xứ tại Hoa Kỳ đã tạo được, nhiều năm qua đã tạo được rất nhiều cái mối quan hệ. Và chúng tôi mong muốn trong thời điểm này sau cái đại dịch thì làm sao thúc đẩy nhiều hơn về vấn đề thương mại giữa đôi bên, tạo thêm công ăn việc làm, tạo thêm cái nguồn hàng hóa của Việt Nam được xuất khẩu vào Hoa Kỳ nhiều hơn. Để như vậy thì góp phần trong việc tạo công ăn việc làm và tạo cái nguồn thu tốt hơn cho người dân trong nước. Further on, we hope that we'll be able to increasingly establish more and more investments into Vietnam to create more jobs for the local community people. Và vì vậy chúng tôi vẫn mong muốn rằng chính phủ, các bộ, các ban ngành có thể giúp cho những người, không phải riêng chúng tôi và những người con xa xứ, những người có tấm lòng muốn trở về đóng góp quê hương được nhiều thuận lợi hơn trong việc đầu tư và cùng phát triển, góp phần gia lại quê hương đất nước Việt Nam. Therefore, we hope that Congress and the overall government of Vietnam will assist us and other Vietnamese Americans or overseas Vietnamese to not having to go through a lot of red tape in their investments in Vietnam. Và một lần nữa xin cảm ơn quý vị đã đón tiếp đoàn rất nồng hậu, và chúng tôi luôn luôn tiếp tục sẽ làm nhiều đoàn hơn nữa, đặc biệt là những cái đoàn thương mại, những đoàn đầu tư về để góp phần trong việc như tôi mới vừa nói. Once again, thank you very much for your hospitality, and we hope that we'll be able to continue the cooperation for future investments in Vietnam. Well, thank you again so much for having us. Before turning the table back to you, Honorable Chairman, I would like to say that that is part of the goal of our delegation, is working together, creating a new partnership, strengthening our relationships for easier trade and for easier economic opportunities, obviously specifically in tech and innovation, startups, and of course the environment as well too. And I'll turn the microphone back to you. Một lần nữa tôi xin cảm ơn, và trước khi tôi chuyển lời lại cho phía quý vị, tôi nhấn mạnh rằng là cái vấn đề hợp tác giữa hai bên, cá nhân chúng tôi sẽ cố gắng để sẽ có một số những hiệu quả. Xin trân trọng cảm ơn bà thị trưởng và các thành viên trong phái đoàn Hoa Kỳ. I'd like to thank you, the mayor, and all the delegation members.
Trước hết là xin chúc mừng bà thị trưởng là người di cư, di dân đầu tiên là thị trưởng của thành phố Oakland như bà đã trao đổi, và lại là người dân tộc Mường. I'd like to offer my congratulations to you, Mayor Chantal, as the first Hmong American to have been elected as the mayor of a city, and also to the people of the city of Oakland. Dân tộc Mường cũng là một trong những 54 dân tộc cấu thành cái dân tộc Việt Nam nói chung của chúng tôi. Hmong is one of the 54 racial groups of people in Vietnam. Vậy như vậy chúng tôi rất là tự hào vì là có một người con của dân tộc Mường đã trở thành một cái vị lãnh đạo của một cái thành phố lớn của bang California cũng như là của Hoa Kỳ. And as such, we are very proud to have you as a member of the Hmong community. Ở khu vực đối với Việt Nam thì chúng tôi luôn coi là đồng bào người Việt Nam ở nước ngoài là một bộ phận không thể tách rời của dân tộc Việt Nam, và chúng tôi có những cái chính sách để mà khuyến khích gọi là sự phát triển của cộng đồng Việt Nam ở nước ngoài. With us, the overseas Vietnamese have always been viewed as part of the overall Vietnamese population in the country. Đặc biệt là Hoa Kỳ thì chúng tôi có một cái cộng đồng người Việt Nam như các quý vị đã biết là rất là lớn, và đặc biệt là khu vực vùng vịnh như các vị khu vực vịnh của các bang California thì cái cộng đồng người Việt cũng tập trung ở đấy rất nhiều và cũng rất là thành công. Especially the community of the Vietnamese American in the U.S., also in the San Francisco Bay Area. Bà Lê Thu Hà của chúng tôi đây trước là Phó Tổng lãnh sự Việt Nam tại San Francisco. Mrs. Lê Thu Hà is formerly the Vice Consul of the San Francisco Consulate. Và cũng chúng tôi cũng có bà Thu Hà và Tổng lãnh sự quán Việt Nam cũng có những cái hoạt động rất là gắn bó với lại kiều bào Việt Nam ở khu vực California. And the Consulate of Vietnam in the Bay Area has been working very well, assisting the people, the Vietnamese people in the area. Và chúng tôi cũng đánh giá cao những người như ông Dương, ông David Dương, là có những cái người con của Việt Nam và đã sang sinh sống ở Hoa Kỳ nhưng mà lại quay trở về nước và có những cái đóng góp cho sự phát triển của quan hệ hai nước cũng như là của Việt Nam. Mr. David Young has been very highly regarded, and we hope that more and more overseas Vietnamese will follow his steps. Thì Quốc hội chúng tôi thì là cơ quan lập pháp và xây dựng những cái chính sách, thì chúng tôi cũng có những cái kế hoạch để mà làm sao chúng tôi động viên được thu hút được cái đầu tư của người Việt Nam ở nước ngoài, và cũng như là tạo những cái điều kiện để cho bà con ổn định sinh sống ở nước ngoài để làm ăn. The Vietnam Congress acts in the legal aspects of the overall government policy, and we will continue to do so to encourage more and more investments of the overseas Vietnamese to Vietnam. Và cũng có những cái chính sách về thúc đẩy văn hóa, rồi giữ gìn văn hóa bản sắc người Việt Nam ở nước ngoài để cho bà con giữ gìn cái bản sắc dân tộc. And also national policies to encourage more and more cultural establishment in the overseas Vietnamese community to protect and maintain the overall Vietnamese culture. Với tinh thần đó thì rất là mong muốn quý vị ở đây thì tôi cũng hiểu là rất là nhiều quý vị là người gốc Việt và cũng các bạn bè người châu Á, người gốc Á của người Mỹ gốc Á nói chung và các bạn Mỹ nói chung thì ủng hộ cho cái quan hệ hai nước trong cái thời gian tới đây. I do know that among your delegation there are more Vietnamese Americans, and I do hope that they will be able to continue their contribution, cooperation with all people in your side for the betterment and improvement of Vietnam. Thế còn về các cái lĩnh vực hợp tác giữa hai nước ấy, thì về quan hệ kinh tế thương mại thì chúng ta cũng đã có một cái kim ngạch cũng là khá lớn giữa quan hệ hai bên, nhưng mà chúng tôi cho rằng là tiềm năng của hai bên thì còn rất là nhiều. Regarding the commercial relationship between the U.S. and Vietnam, significantly and commercially more and more successes still be needed because there are always rooms for improvement. Và Việt Nam thì được xếp vào cái kim ngạch thương mại là thứ 7 hoặc thứ 8, lúc thì thứ 7 lúc thì thứ 8 là với lại Hoa Kỳ. Vietnam has been ranked either 7th or 8th in terms of the commercial and business relationship
with the U.S. Và cái bờ phía tây của nước Mỹ và đặc biệt là như cảng Oakland này là rất là cái đầu mối rất là quan trọng để chúng ta tiến hành những giao thương giữa hai bên. And the western part of the U.S., especially Oakland, has been the main point in connecting Vietnam and the U.S. Với tinh thần đó thì chúng tôi rất là hoan nghênh cái hợp tác giữa các cái cảng của Hoa Kỳ với cảng biển Việt Nam, như ông giám đốc điều hành của cảng nói, thành lập một cái corridor, Green Corridor shipment của giữa hai bên. In the spirit, I do hope that the Port of Oakland and its corridors will continue to be open for future cooperations. Thêm có cái tăng cường trao đổi cái đầu tư vào những cái cảng của Việt Nam, làm sao là chúng ta nâng cao cái năng lực thì hiệu quả hoạt động của cái cảng của Việt Nam. More and more investments in Vietnam so that more products will be shipped through the ports in Vietnam to the ports in the U.S. Nhưng mà để mà tăng cường quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước thì hiện giờ hai nước còn đang thiếu một cái hiệp định. Chúng tôi cho rằng là hiệp định về thương mại. Việt Nam thì hiện nay là một cái nền kinh tế tương đối mở. Chúng tôi có 17 cái hiệp định thương mại tự do với lại các cái đối tác lớn. Nhưng mà đối với Hoa Kỳ thì trước đây thì Hoa Kỳ đã tham gia cái TPP, tức là hiệp định xuyên Thái Bình Dương, nhưng sau đó thì với sự lên nắm quyền của ông Trump thì là Mỹ đã rút khỏi cái hiệp định này. Thì tôi cho rằng là chúng ta cần có một cái hiệp định thương mại tự do giữa hai bên để thúc đẩy quan hệ mạnh mẽ hơn nữa giữa hai nước. Between Vietnam and the U.S., there needs to be a commercial agreement because when President Trump took over the White House, he canceled the PTP membership. Apparently, up until now, that cancellation is still in effect. So we need to have a 17. Vietnam has 17 FTA with different partners. Right. Vietnam has 17 commercial agreements with members, and none with the U.S. right now. Thì tôi cho rằng là các quý vị ở bang California, các doanh nhân ở California thì có thể là góp phần thúc đẩy cái tiến trình này. I hope that the folks in California will try to pressure the U.S. to somehow refocus on their commercial agreement, if certainly not just with Vietnam, but with overall nations in Asia. Tức là có thể song phương hoặc đa phương đấy. Cái hiệp định có thể song phương hoặc đa phương. Either with Vietnam or in multi relationships with other countries in Asia. Như vừa rồi là Anh thì cũng đã đã gia nhập CPTPP, tức là cái hiệp định sau khi mà Mỹ rút khỏi TPP thì nó thành CPTPP, và bây giờ nước Anh đã gia nhập. Now, after the U.S. pulled out of PTP, the UK came on board. Thì đấy là vấn đề quan hệ thương mại. Thế còn về những cái hợp tác khác như là vấn đề về môi trường, về năng lượng thì chúng tôi cũng rất là mong muốn là có sự hợp tác giữa hai bên. Báo cáo quý vị là Việt Nam thì cũng cam kết là thực hiện cái net zero, phát thải khí dòng bằng không của năm 2050. Now that's the commercial aspect that we just spoke. In terms of the environment, net zero should be the target that we are to focus on. Việt Nam set the target by 2050. Net zero by 2050. Vì vậy là chúng tôi cũng rất cần những cái nguồn tài chính, nguồn cái công nghệ để chúng Việt Nam thực hiện những cái cam kết này. And therefore we need more and more financial sources to help Vietnam to achieve its goal of net zero by 2050. Đấy là những cái thế mạnh của các bạn cũng vừa nêu, ví dụ như là ngài nói về hydro hóa lỏng chẳng hạn. Những cái đấy là những cơ chúng tôi, hoặc là năng lượng gió chúng tôi đang rất là cần để phát triển. Hydrogen and wind technology are two of several innovation that we are to focus on. Nói tóm lại thì là cái tiềm năng hợp tác giữa hai bên còn rất là lớn, và chúng tôi cũng sẵn sàng để hợp tác với các quý vị để chúng ta có cái đẩy mạnh cái quan hệ hơn nữa giữa hai nước trong tất cả các lĩnh vực. In general, there are more and more opportunities for the cooperation between the two countries, Vietnam and the US. Đặc biệt là như các quý vị đã nói là California là cái nền kinh tế lớn thứ tư của thế giới, thì cũng rất là nhiều tiềm năng.
as California's economy is ranking number 4th internationally. Chúng tôi thì bây giờ với khoảng xung quanh 40, trên 30 một tí, khoảng 36 hoặc 37 gì đấy. Vietnam is ranking at number 36 or so. Thì cái Việt Nam thì rất là cần cái sự hợp tác để phát triển hơn nữa trong thời gian tới. So Vietnam needs to be able to establish more and more programs, Cooperation with cooperation the US with the and US. other partners to develop our economy and our society. Một lần nữa thì thay mặt thời gian thì cũng không còn các bạn có chương trình đi thăm nhà Quốc hội thì không hiểu là các thành viên trong đoàn của phía Việt Nam các bạn có muốn trao đổi gì thêm? I think that the time is over, and then we have a visit to the Parliament building, and then I ask where the members of the Vietnamese side, any of you want to share any ideas. If there is none, I would like to thank you very much for visiting us, and then we hope that in the near future we'll have another opportunity to welcome you to the Vietnam and to the National Assembly. Yes. Thank you so much for your hospitality. And yes, to your point, we have to get to net zero. It would help out all of the whole world. And so I will be reporting back to higher leadership when I get back. And so thank you so much for your comments around the commercial agreement. And that will be reported back to higher leadership when I get back to the United States. Thank you so much for your hospitality. Bà ta nói rằng cái net zero và lại cái commercial agreement ấy, là hai cái điểm mà bà ta sẽ về trở lại Oakland, bà ta sẽ trình với lại những người lãnh đạo về những cái thỏa hiệp về vấn đề thương mại và cái net zero. Vâng. And thank you very much. And then may we have a group picture before you visit our Parliament House? Vừa rồi là việc gặp gỡ và trao đổi giữa hai phía, đoàn doanh nhân và dân cử ở Oakland cũng như là phía Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Việt Nam. Bây giờ thì là phần thường lệ, đó là phần chụp hình lưu niệm, sau đó đi thăm tòa nhà Quốc hội dành cho những người tham dự trong đoàn. I thought it was an excellent meeting with the government. I thought it was very symbolic that we had paintings of lotuses behind us because they are a symbol of hope and renewal. And I think this is what this meeting is about between Vietnam, the U.S., and particularly Oakland. It is about hope and renewal. It's about hope that we can solve climate change together, and we can also solve the goals of the Vietnamese government about creating a middle class by creating thriving jobs and economic vitality between the two countries. So I was very encouraged by today's meeting. What is your planning after the meeting today? I think there's going to be a lot of follow-up. I think there's follow-up. I believe the governor of California is planning a visit to Vietnam as well, and I believe there will be some outreach to the Biden administration about the relationship and some of the economic agreements that have been forged. And certainly with the Port of Oakland and the city of Oakland and Vietnam, I think we've created some strong economic ties that we can work on together, sharing businesses and bringing jobs to both countries.